Đây mùa thu tới. Rặng liễu điều hiu đứng chiều tan. Tóc buồn buông xuống lệ ngàn hàng. Đây mùa thu tới, mùa thu tới. Với áo mơ phai dệt lá vàng. Hơn một loài hoa đã rụng cành trong vườn sắc đỏ rụa màu xanh. Những luồng run rẩy rung rinh lá, đôi nhánh khô gầy sương mỏng manh. Thỉnh thoảng nàng trăng tự ngẩn ngơ, non xa khởi sự nhạt sương mờ. Đã nghe rét mướt luồn trong gió, đã vắng người sang những chuyến đò. Mây vẫn từng không chim bay đi, khí trời u uất hẳn chia ly. Ít nhiều thiếu nữ buồn không nói, tựa cửa